Mua một hộp màu mà được tặng quá trời đồ luôn nè. Cùng tôi ấn bớt hộp màu của La Luna nha. Đầu tiên quà shop tặng, cái này dài nha. Quà tiếp theo bookmarker. Rồi nhân vật chiến đài, tôi mua bộ 80 màu nha. Quà tiếp nè. Ôi được tặng nhiều quà thế. Ôi rồi ôi quà mẹ nè. Shop hào phóng quá nhỏ. Bút còng khá là chắc tay. Đầu bút có ghi số và màu. Marker này 2 đầu, một đầu nhỏ và một đầu bự. Nhớ thử màu trước khi tổ nhà máy ní. Cũng đã đến lúc nghẹn ngào. Nó lời chào Tết mối tình đầu.